This is the first lecture of the summer chanchi. Đây là cái buổi nói chuyện đầu tiên của cái thiền thất mùa hè này. Since there are quite a few new people, có người lớn, I would spend some time to explain to you what this is about. Thầy bỏ thì giờ nói cho quý vị biết cái thiền thất là cái gì. First of all, Chanchi is one of, in my humble opinion, the most wonderful Mahayana practices. Theo cái tầm hiểu biết thiện kiến của thầy đó, thì cái thiền thất là một trong những pháp rất là đặc biệt trong cái thế giới Đại thừa. It is indeed a privilege to be able to participate in this particular type of practice that contains so many secrets about chan training. Tại vì quý vị biết cái pháp là một cái pháp nó bao hàm, nó rất nhiều cái vô lượng vô số những cái bí mật trong cái thiền tông của Đại thừa chúng ta. Okay. For instance, ví dụ, I go straight to the point immediately, nói thẳng cho quý vị biết. In Hinayana, which is very good in meditation as well, bên Nguyên Thủy người ta rất giỏi về cái thiền. That's all they specialize in doing is teaching you mindfulness meditation, vipassana, and so forth. Bên Nguyên Thủy người ta nhấn mạnh cái dạy cái chánh niệm cho quý vị, dạy cho cái thiền quán của quý vị, thiền minh sát, minh quán, whatever they want to call themselves. Okay. It turns out that their level of mindfulness, the way they teach it, is not as ingenious as the Chanchi. Chẳng hạn như cái phương pháp chánh niệm của họ tu đó, họ không thể nào so sánh được cái pháp của cái thiền thất của chúng ta. If you practice the Chanchi, nếu quý vị tu theo cái thiền thất này, you will find out that first of all, it's virtually not possible for most of us physically to follow it from beginning to end. Quý vị sẽ khám phá rằng là khó mà theo cái chương trình này dễ sợ. We start at 2:30 in the morning, 2 giờ rưỡi sáng bắt đầu. And we get up. And this morning I noticed that no one could get up at 2:30. Sáng này chẳng hạn, sáng đầu tiên thầy dậy thì thầy không thấy ai. I got down here at about I believe 2:40, and no one's up yet. 2 giờ 40 sáng thầy xuống đây bắt đầu đi nhiều là chưa thấy ai dậy hết. And so you start at 2:30 by walking, bắt đầu dậy để mà đi 2 giờ rưỡi bắt đầu dậy rồi. So you see, and so we sit for an hour and then we walk for 20 minutes, practically the whole day. Cả ngày chúng ta ngồi 1 tiếng đồng hồ, xong rồi đi nhiều 20 phút. Some of you may feel that you can sit for a long time. Những người quý vị tới đây đã chuẩn bị sẵn rồi, chứ quý vị có thể ngồi được 1 tiếng đồng hồ, 2 tiếng đồng hồ, 10 tiếng đồng hồ. Maybe you'll be able to sit for an hour, 2 hours, 10 hours. But it won't be long before your body hurts like hell. Đều không bao lâu cái cơ thể quý vị nó đau nhức dễ sợ lắm, chân nó mỏi. You're supposed to have pains in your legs. Cái tu cái này tương nhiên phải đau cái chân này. Okay, it's not uncommon to have pains in your legs, pain in your back, pains in your hips. Cái này tu cái ngày như vậy tự động quý vị sẽ đau cái eo, đau cái đầu gối, đau cái cổ chân. And it's supposed to be like that. Okay. And so it's very difficult to keep up with it.
Thành ra nó khó mà theo cái này lắm. And that's part of the design. Cái đó là cái phương pháp như vậy đó. It's pretty intensive. Nó rất là gắt gao. And yet, if you are able to do that, nếu như quý vị làm được như vậy đó, that's your ability, cho tới sức của mình luôn á. Naturally, your mindfulness level is higher than the other methods. Quý vị làm như vậy tự động, quý vị sẽ giữ được chánh niệm. Nó hay hơn là những phương pháp khác. Alright, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, so as I keep on telling you, we practice mindfulness meditation, we just don't talk about it. Bên đại thừa chúng ta, thầy giảng cái gì quý vị không hiểu, là chúng ta tu cái chánh niệm, nhưng chúng ta không nói về chánh niệm. Okay, không nói là chúng ta tu chánh niệm. It's just a natural way of doing it. Tự động nó làm nó sẽ ra như vậy. You don't need to talk about it. Chỉ làm theo chương trình này, tự động quý vị giữ được chánh niệm. If you practice this, if you follow the schedule, you naturally will increase your mindfulness. To have faith that this is a superior way to learn meditation. Quý vị phải có lòng tin rằng đây là một phương pháp mà huấn luyện thiền nó cao minh nhất mà quý vị có thể có thấy được. To the point where most teachers don't understand it anymore. Tới cái độ những người thiền sư thời buổi này không ai hiểu được hết. And the Chinese have it. Người Tàu có cái đó. And they're losing it. Họ mất rồi, mất từ từ. All right. Any questions? Yes. So even though you have the leg pain and you're enduring the pain and you are not concentrating, then mindfulness is still happening. Yes. Naturally. Question is, let's say I'm having a lot of pain. I'm having a lot of pain in my legs and a pain all over my body. Yes. And I can hardly concentrate. Câu hỏi là tôi bây giờ nó đau, thân ngồi cả chiều, từ chiều tới này. I only started this afternoon, chỉ là tôi mới bắt đầu buổi chiều nữa thôi. And yet my body aches so much, my hurt so much, vì cơ thể nó đau đớn quá đấy. Can't even walk, đi cũng không nổi nữa. Mà không chú tâm được nữa. I can't even concentrate on what I'm supposed to do anymore, like breathing. Như thở mà không biết, mình chú theo hơi thở không nổi nữa. And am I still mindful? Câu trả lời là câu hỏi về tôi đang chịu chánh niệm là không? Nó đúng. Cô đang giữ chánh niệm. Okay? You are being mindful constantly without thinking about. Đang giữ chánh niệm mà không cần suy nghĩ vẫn giữ được chánh niệm như thường. You're not even thinking and yet you're mindful. Okay? All right. Any other questions? Thắc mắc gì khác? This is the time to ask questions. Okay, muốn hỏi đây, muốn thắc mắc cái lo mà hỏi đấy. Yes. Thầy, nếu mà ngồi lâu nó đau cái chân, rồi mình vẫn tiếp tục mình niệm Phật thì như vậy cái tâm mình nó làm cái hai chuyện, vừa thấy đau vừa niệm Phật. This lady has been sitting all day
And she sits, go for long sits. Người này ngồi lâu cả ngày, lâu mà còn ngồi lâu nữa. This is the first time, by the way. She usually comes and within 4 or 5 sits, she finds excuses to walk away. Thường thường mình giữ cái người này để vô danh, để người ta khỏi mất mặt. Thông thường thì ngồi khoảng 4-5 thời, sau này kiếm cái lý do để mà đi về nghỉ. Okay. And this time I see her sitting there and lần này ngồi tới thiểu não dễ sợ lắm. This time she looks so bad. So she asked me, my legs are hurting. And when I recite the Buddha's name, I'm aware of the fact my body is aching, my legs are hurting. How can I be mindful? Actually, my mind is aware of two things now. Thì câu hỏi là cái chân con nó ngồi cái ngày bây giờ nó đau quá, nó đau, mặc dù niệm Phật, giữ niệm Phật được, nhưng đều vừa niệm Phật, như là cái tâm vẫn biết là đau như thường, nhưng mà cái tâm nó bị phân làm hai rồi, làm sao gọi là chánh niệm được. Okay? Yes, that is mindfulness. Đó là chánh niệm đó. Okay? Cái người mà bên kia tao nói rằng tao tu cái thiền minh sát, hoặc là cái thiền đi bộ mà đứng quan sát. If you go the vipassana practice or they practice hugging the trees or something, hoặc là đi ôm cây, or hugging each other, hoặc ôm nhau này nọ, okay? They cannot maintain two thoughts. Họ không thể nào giữ được hai cái tư tưởng như vậy. The head is full of thoughts. Cái đầu họ toàn là vọng tưởng không. Họ còn lâu mới tới để cảnh giới là hai thôi. So they're very far away from only being aware of two things, the pain and the Buddha's name. That's pretty good. Cái đó là khá lắm đấy, giỏi lắm đấy. Okay. And you keep it up, it will become one. Cuối cùng nó chỉ còn một thôi. That's why you go from the funnel. Thành cái vị thiền, lúc quý vị tập thiền đó, luyện thiền đó, nó bắt đầu từ một cái nó vô lượng vọng tưởng, nó bớt từ từ, nó vơi từ từ. So it's a funnel. Chant training is a natural funneling of your false thoughts. Thiền thất này tự động nó theo, nó thâu hẹp lại những cái số lượng vọng tưởng quý vị mỗi ngày. So naturally every day it narrows it down, fewer and fewer and fewer and fewer and fewer until you reach one-mindedness, cho tới khi trở thành tự động, nó trở thành nhất tâm. Is it clear? Thành tới nhị tâm là giỏi quá. Her question is, now I'm aware of two things, then it's two-mindedness. That's pretty impressive. Với một ngày là nhị tâm là quá giỏi. I'm still not there yet. Thầy vẫn chưa nhị tâm được. All right. Any other questions? Yes. Mm-hmm. And I have the chill and my hands are shaking and my body is quivering. Yes. So that's normal. Let me repeat the question. Câu hỏi là thứ nhất là nó đau đớn dễ sợ lắm. Xong rồi cái hồi nó toát ra. First of all, it hurts so much. And then I started sweating profusely. Bắt đầu chảy mồ hôi ra. Okay. Chảy mồ hôi hột ra. And then what else? Then I start quivering. Bắt đầu ru. And hands are shaking. And then the hands are shaking. Chân tay bắt đầu nó rung. Okay, nó rung. Okay. What else? And the quiver stops and the sweating comes back again. Rồi cái tay nó hết rung thì bắt đầu nước mồ hôi hột nó đổ tiếp, nó đổ tiếp lại. Okay. And that's normal. There's a question. Như vậy là thường nhiên. The answer is yes. Nó nói đúng, cái đó là tự nhiên đó. All right. The fact that you're sweating is because it is
you have focus. That is why the body heats up. Thứ nhất, nói cho quý vị biết lý do mà quý vị chảy mồ hôi là tại vì do cái sự sức chú tâm của mình thành tự động, vì chú tâm mà thân nó nóng lên. When your concentration increases, your body is supposed to feel hot. Cái vì mà chú tâm tự động phải nóng. Okay? There's a chill afterwards. I'm coming. Patient. And then rồi sau đó bắt đầu nó lạnh. Okay. That's also natural, tự động. Rồi sau đó tự động, then after that, and there has a chill. That's a natural, state that you will experience before you enter samadhi. Rồi đó quý vị sẽ cảm giác là nó có cái hàng lạnh. Rồi đó những cái cảnh giới tự động quý vị sẽ đi qua rất thông thường, rất tự nhiên, và sau này sẽ nhập định. Those are the states before you enter samadhi. Đó những cái cảnh giới mà trước khi quý vị có thể có trước khi mà nhập định. Alright, so it's so-called good state. Cái đó là mấy cảnh giới tốt. Alright, and the shaking, nó rung sao? What about the shaking? Lắc hay sao? Boy, are you in trouble? Lắc là cái này hơi nguy hiểm đó. Shaking is also natural. Nó lắc là cũng rất là tự nhiên. Shaking where? Your hands? Because of the chill. How do you know it's because of the chill? My body feels cold. I have a chill, so my body is quivering and my hands are also shaking. I see. Tại vì cảm thấy lạnh, thành người nó run. So when she feels cold, so she quivers a little bit, nó hơi lạnh buốt, thành người nó hơi thế. Rồi tay nó lắc. Those are good. Those are natural things. Cái đó nó tự động. Okay? There's nothing to worry about. Thường mấy người như vậy tới cảnh giới mà họ sợ, họ ngừng lại. Let me tell you, for most people, when they see this, they're afraid and they stop. They stand up and they leave. Họ đứng dậy họ bỏ đi. Happens very often. Xảy ra rất là thường xuyên. And they don't come back. Họ không bao giờ trở lại hết. Okay? That's chan right there. Cái đó là thiền quý vị. Người mà có phước tự động không có sợ. If you have the blessings, you're not afraid. If you have faith, you're not afraid. If you don't have faith, you walk away and say, oh my God, what kind of place is this? Người mà không đủ phước á, đứng dậy sợ bỏ chạy ngay lập tức. Mấy cái chỗ như tôi phát bôn, tôi gì kỳ quá. Okay, that's the nature of the Chan training. Cái thiền nó có cái đòi hỏi như vậy đó. Okay. So that's why back then in China, people went to Chanchi knowing full well that it is tremendous blessings to be able to participate. Bởi đời xưa đó, trong nước Trung Hoa đó, những người mà tới tu thiền thất người ta biết là cái phước báo nó không thể tưởng tượng được. Thành ra mới tới được mà tu. Thành ra họ không dám, họ coi cái đó là cái cơ hội nó tốt quá, họ nhẫn chịu. They realize such a great opportunity, such a privilege that they bear anything. It's that simple. Nên họ rất giản dị. Họ biết cái cơ hội ngàn năm một thuở. Thành họ quý hóa quá, họ nhẫn chịu hết tất cả. They bear everything. It's that simple mindset. Tâm họ trước ấy, họ giản dị như vậy đó. You bear everything. You keep up with it. Chỉ chạy theo thôi. Đi theo chương trình thôi. Because great things happen when you bear with it. Tại vì cái chuyện tốt nó xảy ra quý vị khi mà quý vị chỉ chạy theo, nhẫn theo nó thôi.
You don't need to understand, cái vị không cần hiểu. Okay? There's no need to understand. You only need to believe one thing. Chỉ cần tin một chuyện là chỉ theo cái chương trình, just follow the schedule to your best ability. That's it. If you have the blessing, nếu quý vị có phước, quý vị sẽ theo, tự động muốn theo. And if you don't have the blessing, mà nếu quý vị không đủ phước thì sao? What do you do? You plant blessings, quý vị trồng phước. This is why I consider the Chinese chant to be one of the best. Bởi thầy nhìn những cái cách huấn luyện mà về thiền tông đó, thầy nói phương pháp Tàu là phương pháp hay nhất. It's so beautiful and so ingenious. Cái phương pháp nó tuyệt vời. Because he says that, and I say this because I observed the Chinese tradition versus the Taiwanese versus, the mainland China now, or the Hong Kong, or the Vietnamese, or the Sri Lankan, or the Japanese, or whatever. Okay? Tại vì thầy quan sát những phương pháp khác, những phương pháp người Việt Nam đang tu bây giờ này, người Tàu đang tu bây giờ này, người Đại Hàn, người Nhật Bản tu bây giờ này, okay? Hoặc là người Đài Loan tu bây giờ này. Okay? I have a chance to investigate how the Zen people train themselves, to investigate how the Taiwanese train themselves, how the Chinese practice nowadays in China and versus here, and I realized that the way that the traditional Chan Chi was conducted is just ingenious. Thầy mới thấy là cái cách mà cái thiền thất mà tổ sư truyền lại đó, rất là cao minh. You only need to do two things. Cái truyền thống là rất là giản dị. Number one, bên Bồ Sư Duyện, Ngài Hư Vân đó, when he heard there's a Chan Chi, khi mà Ngài Hư Vân, cái tổ sư Hư Vân đó, là sư tổ của thầy đó, he's my teacher's teacher, my teacher's predecessor. He was practicing in the mountains. Ngài đã vô thất trong núi rừng rồi. Okay? By himself. He's doing a Chan Chi every day already. When he heard there's a Chan Chi being organized at a monastery, which monastery is that? Someone remember? Ngài nghe, Ngài có cái thiền thất tổ chức đằng cái đạo tràng nổi tiếng lắm. What did he do? In spite of the rain and the dangerous road, slippery road, he went down to the mountain to go to the monastery to participate in a Chan Chi. Ngài nghe gọi tổ chức thiền thất là lò mò xuống, trời mưa không có đường đi, nước lụt vẫn lò mò xuống để thâm nhập cái thiền thất, để tham gia cái thiền thất. Okay, so right there it tells you the first tradition is you go and participate. Nghe được cái thiền thất, một cái vị đại sư này, phước báo lớn dễ sợ lắm. This is a monk who is so blessed, he can have his own hut, he practices, the hoa thổ for years upon years. Một cái người thiền sư mà có đủ phước lớn đến độ mà có cái chòi riêng của mình trên núi đó, mà tu tham thờ đầu. Năm này có năm khác. Phước lớn như that's how blessed he was. And then he went down to participate in a Chan Chi. Nghe ta tổ chức, là tới đó mà tham dự. Okay? So that's what you do. When there's a Chan Chi, you bring yourself, you arrange your schedule and go and participate. If you want to learn about Chan. Nếu các vị muốn học về thiền, muốn được thành công thành tựu với thiền, thì cái thiền thất là một cái môi trường rất là tốt để quý vị tới để mà tham dự. Đó là điều đầu tiên, that's number one. I've been tiptoeing around these issues the last 12 years because I was not confident enough. Tại trước giờ thầy không dám nói những chuyện này, tại vì nói quá cái vị sợ cái vị chạy. Because it come across as being extreme. Nó hơi cực đoan một tí. Okay? But that's what they do. They go and participate. Cái người tự động á, đời xưa cái thiền thất là cái pháp như vậy là cái vị nghe được là sắp đặt chương trình mà tới đó mà tu. If you want to become enlightened, you go and participate. Tới đó tham dự.
So far, so good. Any questions? What if you can't? Nếu không được thì sao? You send offerings to support them. Những người bên Tàu mà không tới tham dự được á, đã gửi hằng hà sa số tới, đã gửi cơm, gửi gạo, gửi đủ thứ tới. Thì naturally, without being asked, they send over food, they send over money, they send over incense, they send over all kinds of things to support the chanchi. Người Tàu, hệ thống cái hệ thống của họ, khi mà nghe cái thiền thất một cái là họ đổ xô với nhau tới để mà gửi đồ tới để mà ủng hộ cái thiền thất. Therein lies the chanchi dharma. Đó là cái pháp thiền thất đó quý vị. From your perspective, đối với phương diện quý vị. Number one, participate thứ nhất, tham dự. If not, support it. Nếu mà tham dự không được thì ủng hộ. If better yet, you support both, you do both. Mà tốt hơn nữa quý vị làm cả hai luôn nữa. That's what these people are doing. Đây là cái người xuất gia đang làm. Okay? They're being trained to try to participate and support. Cái pháp người xuất gia quý vị để ý khác, quý vị chỗ đó. This is different from you. They are trained to participate and support. And they complain about it. Nó cứ huấn luyện nhau mà nó cứ than hỏi nó tại sao thầy không cho tôi tu. And they complain to me, how come I don't get to practice? That's how stupid they are. Nó dốt con độ như vậy. You support first. Cái thiền thất là tôi ủng hộ trước cái đã. Okay? You accrue your blessings. Tạo cái phước mình cái đã. Is it clear? So that's a beautiful Chinese tradition. Đó là cái truyền thống người Tàu đó. Tuyệt vời. And you know, in this country, xứ Mỹ này, is no support for the chanchi. Không có cái sự ủng hộ của thiền thất. They don't support. They also badmouth it. In contrast, là không ủng hộ mà còn nói xấu nữa. Bạn vô rằng ra là tụi nó khùng tới nơi này. These are people are crazy. They practice some kind of Chinese thing. Nó đang tu cái pháp gì? Pháp người Tàu thì vậy. The extreme. Mà họ tu cực đoan quá. Okay? So instead of supporting, they actually are bad-mouthing and creating problems for chanchi. Thay vì ủng hộ, họ phỉ báng. That's how difficult it is in the US. Xứ Mỹ nó khó tu như vậy thưa quý vị. So what do they do? Bởi vì cái tụi nó được gì? They're trained to support it. Thành trước tiên hết, cái tụi mà nghèo khó này nó phải ủng hộ trước. They all have to work first. Is that clear? And you can only do 1-2 days or 1 or 2 afternoons and you disappear. Còn quý vị á, thì không đủ phước, còn ít phước hơn nữa là quý vị chỉ tới tham dự được 1-2 buổi chiều thôi, quý vị sẽ biến mất bỏ chạy. Okay? Cụp đuôi mà bỏ chạy. Any other questions? Yes. Okay, the question she has is that she usually have ankle problems when she sits. Khi ngồi thì cổ chân nó đau. I don't have that problem, so I don't know what to do. Thường cổ chân thầy không bao giờ đau hết, thầy không biết làm sao trả lời cái chuyện đó. Okay, and then it migrated to her knee. Bắt đầu nó đau tới cái đầu gối. Okay. It felt like a lot of needles being pricked into her knees. Có nhiều cái kim nó chích vào đầu gối vậy.
Okay. So the question she has, câu hỏi là nếu trường hợp như vậy, nếu như mà nhẫn chịu mà chẳng lúc mà tới lúc mà xả thiền rồi nên ngồi tiếp hay là mình xả chân ra. The question is if the knee issues begins and then is close to the end of the sit, should I continue to sit or should I stand up? Okay. The answer is if you're brave enough, you continue to sit. Okay. Câu trả lời nếu cái vị mà đủ cái can đảm thì ngồi tiếp, mà không đủ can đảm thì đứng dậy. It's okay, it'll come back. Đừng lo đứng dậy nó sẽ đau lại. He says, what if my thinking is I should keep going so that doesn't happen again? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Not quite true. Nó cũng chưa đúng lắm nữa. It will go away eventually, but unfortunately it will come back as well. Later. Sự thật là cái đau đầu gối sẽ hết, nhưng đều trong tương lai sẽ trở lại. Okay. Why? Tại sao như vậy? Why is that? Kim says she's getting old. Cô Kim cô nói là tại vì già rồi ráng mà chịu. Serves you right. Già rồi ráng mà chịu. Okay? That's called old age. It's called aging. That's one reason, đó một lý do. The other reason it being, lý do khác là sao? As long as you're afraid of it, it will come back. Quý vị không sợ đau đầu gối nó sẽ trở lại. Okay? And that's part of your training. Cái đó là cái sự huấn luyện quý vị. Because you still, deep down, you're still afraid of it, it'll come back in the future. Vì trong thâm tâm quý vị nó vẫn còn sợ đau thì nó sẽ trở lại. All right? Any other questions? Thắc mắc gì khác không? If you're afraid, if you sit there and say, oh my God, oh yeah, the pain is coming, ngồi đó mà, oh, sắp đau chân tới rồi, sắp đau chân rồi. Oh, the pain is coming, I can see it coming, I can see it coming. Nó sắp tới rồi. And you know what? Every time it's going to be like that. Cứ mỗi lần mà quý vị nói, nó sắp tới rồi, sắp đau tới rồi. Oh, tôi biết mà, I see it coming. I knew it, I'm getting so much better now. Cứ ngay mình cần nhìn rõ ràng cái đau sắp tới rồi. You know what? Every single damn time, it hurts. Quý vị như vậy là mỗi lần nó đau hoài. Okay? That's called chanti for whims. Cái đó là thiền thất đặc biệt cho những người mà hèn. Okay. It keeps them coming every single time. Mấy người hèn lúc nào nó cũng đau hết đó. But the people who are cowardly, it hurts like hell. After 5, 10 years, 20 years, it still hurts. Mấy người hèn ngồi 10 năm cũng đau, 20 năm cũng đau, 40 năm cũng đau như thường. You will never stop. Okay, you're laughing. Why? You're laughing. Why you're still hurting? Cái vị cười, khinh khi người ta. Thì hỏi cái việc dám cười người khác. Tại sao mình nó còn đau chân dám cười người khác? I asked you, you are smiling. You're still hurting. And you dare laugh at others? Okay. Any other questions? Yes. Yeah, actually, come back actually is a different kind of pain. It's not the same anymore. Sự thật, that's correct. Thường cái đau đó mà khi mà let me elaborate for you. Thường dạng như cái vị nghe này. If you sit and the pain comes, you endure. Quý vị nhớ cách cái thiền tông là rất giản dị. Chanti is very, very simple. Wake the nun up so that she listens to this. Gõ cái đầu với cô già này. Ký đầu cô ấy. Chứ cô già, nghe cho kỹ này. When you sit, meditate, ngồi thiền, and the pain comes, cái đau nó tới, I don't care whatever, it could be your back, không cần biết cái đau chỗ nào, có thể cái đau lưng, could be your ankle, có thể nó đau đầu gối, okay?
hoặc đau chân, đau cổ chân, or your knee. It doesn't matter. Okay, if you sit through it until the pain peaks and it goes away. Thì nó đau, phương pháp mình chỉ ngồi, có thể nó đau trên này. Thì mình ngồi cho tới khi nó tột tuyệt đỉnh rồi, tự động nó sẽ hết. Là mình chữa xong bệnh rồi. You do that, you just heal yourself. Is that clear? Nghe rõ ràng không? This is why you want to sit through. Thành cái vị phải hiểu như vậy. Thấy cái đau đó là mừng. You see the pain, you should be so happy. Oh, golly, this is so good. Thành ra cái vị hiểu được rồi, vì hiểu cái chân lý này rồi á. Thì thấy cái đau nó tới á, trời nó đau dễ sợ lắm. Mà nói, hay quá, quý quá đi. It is so wonderful. I'm having so much pain. Ngồi, cố gắng ngồi cho tới khi nó hết. If it goes, it speak, it will go away. Nó tới cái tột đỉnh nó sẽ biến mất. Okay? Caveat, một cái cẩn thận như này. The pain is good as long as it's not a burning sensation. Cái đau này rất là tốt, trừ phi cái đau là cái đau nó có như bị đốt ở trong đó. If you have a burning sensation, it's no good. You better stop. Is it clear? I know when I talk like this, a lot of people listen to me on the internet, they go crazy. Mấy người nhất ở trên mạng nghe nói tưởng dễ lắm, là cứ ngồi đó mà cứ ngồi trên chân nó gãy luôn. They sit until the legs break. It's not like that. You're under supervision. Quý vị đang tu tới đây, you go to the chanchi, you're under supervision. Quý vị đang tu dưới sự hướng dẫn, chứ không phải chuyện quờ quạng đâu. It's not haphazard. Okay? Don't overdo it, đừng có làm bậy. You don't overdo it, you hurt yourself. Vì làm quá lố sẽ có tai hại. Okay? There's a method behind it. Có phương pháp đàng hoàng. So I explain to you. You come here, quý vị tới đây mà ngồi tu, and you see the pain, quý vị thấy đau, okay? Đau thì ngồi nhận. It hurts, you endure it until it peaks, cho tới khi mình chịu hết nổi này. When you cannot take it anymore, that's when you're about to break through. Lúc mà mình chịu đựng hết nổi rồi, lúc đó là mình sắp hết đau rồi. And yet most of you stop out of fear. Để quý vị ai cũng sợ bỏ cuộc hết. That's why you come back. Vì vậy quý vị bỏ cuộc sớm, lần sau tới lại. Next time we'll peak again. Will be painful again. You quit again. Lần sau quý vị cứ tới đau tột đỉnh, quý vị ngừng lại. Cứ làm gì hoài. In about 5 years you break through. Quý vị tiếp tục lại như là 5 năm sau á, nó sẽ hết đau. 5 years, you will have no more pain. Maybe 10. Làm như vậy, nổi 5 năm, 10 năm sẽ hết đau. No more pain. You heal yourself. In other words, you go slow, you go that slow route, you will heal that illness in 5 to 10 years. Nói cách khác, cái gì mà đi đường chậm đó, đau quá, ngừng lại. If you hurt so much, you stop. You still healing yourself. Vẫn đang chữa bệnh mình như thường. Nhưng điều nó khoảng chừng 5 năm, 10 năm chữa mới xong. Whereas you keep going over the peak, and then goes until it dies. Ngược lại, nếu cái gì ngay lúc đó mà mình nhận cho tới khi nó tột đỉnh luôn á, cho tới nó hết rồi á, thì cái mới chữa bệnh xong, you just heal yourself right there. It's up to you. Đó là quyết định của quý vị, lựa chọn của quý vị. See, I'm a monk. I was a monk. I'm a monk, so I figure, it's cheaper for me to fix myself than go see a doctor. Đối với thầy lúc trước xuất gia, thầy hiểu cái chuyện đó là mình có bệnh, mình tự chữa bệnh nó rẻ hơn đi gặp bác sĩ. That's how I save myself a lot of money. I haven't seen a doctor for over 20 years. 20 năm thầy chưa gặp bác sĩ lần nào. All right. But it's not fair. I have more tools to heal myself than you. Để thầy khác hơn quý vị, thầy có nhiều cái thứ để mà thầy tự chữa bệnh được mà quý vị không có. All right. Any questions? So does it answer your question? If it hurts and a needle like that is a very, very good thing.
Cái đó most likely phong thấp. Phong thấp ở đầu gối. If you have those needle things at her age, probably arthritis. And if you continue, you're healing that problem. The thing. Don't stand up. Personally, I would not stand up because I'm cheap. When I see that I have an illness somewhere, I want to fix it. I don't want it to go away. I don't want it I don't want to run away from it. Cá nhân thầy thấy cơ thể chỗ nào nó đau thầy mừng lắm. Tại cái chỗ đó là cái chỗ bệnh của mình. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. You see any difference? Thấy cái gì có sự khác biệt gì không? Huh? What? Really? You noticed too? You noticed you could hear her too? See? You can't please them all. That's the difference when you're full of chi versus you have more chi in your stomach versus not enough chi in your dantian. Có sự khác biệt, quý vị thấy sự khác biệt giữa cái khí mà khi mà khí nó đầy đan điền quý vị người khác, you're different. Một ngày thôi, this is one day, less than 24 hours, and her body is full of chi already. Dưới 24 tiếng đồng hồ cô nó đầy khí rồi. During the four chi, this is different in four chi and chan chi. Đây sự khác biệt giữa Phật thất với thiền thất. The chan chi, in one day, you charged up. Một ngày nổi dưới 24 tiếng đồng hồ, quý vị đầy khí hết. You notice that? During the four chi, you could barely hear her. Trong Phật thất á, cô này cứ mở miệng hỏi, không ai nghe. I couldn't hear her at all. It's about the same distance, I think. Okay? Now you can hear her. Now I could hear her. And what did you ask me? What was you... Quên rồi, già lẩm cẩm không nhớ hỏi là cái gì hết đó. You see, and not only is it louder, but the voice has more warmth. No? Tại vì không phải liên âm thanh nó nghe rồi nó to hơn, mà trong cái vòng đó, cái dòng nó có cái hơi ấm ở trong đó. Okay? That's a yang chi right there. Cái hơi ấm đó là cái dương khí đó. Before is yin chi. Thường ngày cái này là âm khí, không có dương khí. Người này toàn là âm khí không. Most of the time for her is yin chi. Less than 24 hours is yang chi. Nổi trong 2 tiếng 4 hồ là người hư dương khí đầy hết. And she's working too, làm việc chứ không phải đi ngồi thiền như cái vị đâu. Not like the rest of you sit there and you meditate. She works. She's supposed to be slaving for. I mean, đang được huấn luyện. Okay? So the question is, what do you do with the tiredness? Tiếng ở tụng mà hả, Susan? Don't be afraid to be tired. If you're tired, the yang chi builds up and you feel better. Okay? But the problem with that is exactly what she's asking for. If you're tired, then what do? Phải như vậy thôi. Thành ra vấn đề là mình nói ngon làm giờ nói là mình chữa bệnh, xong rồi mấy cảnh giới nó tốt xảy ra, người nó sung sức ra. Điều cái câu hỏi là mình chữa bệnh, nhưng để cái cơ thể nó mệt mỏi, nó bãi hoại thì sao? And you may be healing yourself, but your body is so tired and so low in energy. What do?
never happened to me before. Chưa giờ xảy ra cho thầy hết. Right. Yeah. What do you do? Tuệ à? This is what you do. What time was it? You tired? Để hỏi cái này quý vị làm gì? Lúc mà cô mệt lúc mấy giờ? What time was it you felt tired? No, what time during the day? 5 o'clock in the morning, she feels so tired already. Oh, poor baby. Tội nghiệp ghê, 5 giờ sáng mà đã mệt mỏi quá rồi. Let me see. 5 in the morning. 5 giờ sáng à? This is something called SIT. Có cái chỗ như cái chỗ ngồi thì phải. Bây giờ giờ ngồi. And what were you doing? Oh, you poor thing. Bao nhiêu mình lắc mình nói này nọ với người nó mệt quá đi, okay? And at 5 o'clock, right? 5 giờ sáng, right? And at 5 o'clock the schedule says 5 giờ sáng chương trình nói gì hả? It says rest, right? Does it say rest? I don't see rest here. Chương trình đâu nó nghỉ được đâu. It says SIT. Cái này chương trình nói là ngồi chứ không có nó nghỉ. Ngồi với nghỉ nó khác nhau. Okay. So what do we do? So the answer is you SIT. Even you tired, you still SIT. Mình mệt đi nữa mình cũng muốn ngồi như thường. Is that clear? And that's a beautiful part of the training. Nó hay vậy sao? You do that in one day, you accomplish more and you practice. People practice for 10 years. Cái việc làm một ngày đó thôi á. Cái việc đi xa hơn người ta tu có 10 năm. Because the people go, they're ôm cây. And they feel good about it. Yes, they feel better than we do. Phải công nhận họ ôm cây, họ công nhận họ sung sướng hơn mình thiệt. Họ thoải mái hơn mình nhiều lắm. They feel much better every single time they hug a tree. Okay? But they're nowhere near the accomplishment you do in less than 12 hours. Mặc dầu như vậy, cái công phu họ, cái sự tiến bộ của họ nó còn thấp hơn là một cái người tu như người này tu theo chương trình dưới 12 tiếng đã có vượt qua họ rồi. Dễ sợ không? I've seen this. That's why. Thầy thấy cái gì là quá rõ ràng, thầy cái this is why I don't change the thing. Thầy không đổi gì hết. Okay? I observe people who practice Zen for 10 years. Thầy nhìn người ta tu thiền 10 năm trời. They practice meditation or meditation in Hong Kong for 14 hours. Tu 14 tiếng đồng hồ. Or 10 hours in somewhere in Southern California. Take a look at them versus one day. Say, we're not going to change our methodology. Mình không đổi. Tại mình lẹ hơn. Our results are much faster. Okay? Mình lẹ hơn nhiều. We're so much faster. All right. Yeah, you better keep him away from us. He'll become a monk in no time. Đi giấu thằng nhóc đi cho không thôi. Nó mà theo cái chương trình này nó trở thành người xuất gia ngay lập tức. All right. Any other questions? Yes, ma'am. During the break in between the sits, can she take a quick 10 minutes nap? That's a good point. You are entitled to take a nap. Khi có quyền ngủ. Okay? It's perfectly okay. Okay? The rest is you do whatever you want. Nghỉ lúc mà when it says đi nhiều bảo xiang. When it says between the sits, you can do whatever you want. Giữa cái không phải ngồi tọa thiền, cái vị làm gì kệ cái vị.
And sometimes it helps for you, sometimes it helps to take a short nap. Như khi đó, quý vị nghỉ vài phút, nghỉ 10 phút. It's very good because it resets your mind. Tại quý vị nghỉ tí xíu như vậy, cái óc quý vị nó tinh thần nó bớt căng thẳng. It's a very good thing. Okay? It's natural. Nó tự động. Yeah. Oh, he's back already. Cái mông nó càng ngày nó càng to ra. Là khỏe lắm á. Mấy đứa nhưng mà nó khỏe chứ sao? Trâu, đồ trâu. Mông trâu. All right? So it's natural. You know, if you feel like passing out, it's okay. Yeah. Khi bị muốn ngủ tí xíu, tốt không sao hết. Okay. So what happens is sometimes you sit there for, nhiều khi cái vị ngồi lâu quá, nó đau quá, it hurts so much, it keeps on compounding, càng ngày nó càng đau thêm. It doesn't get any less. It worsens. And sometime during the day, you may want to skip back to your room and pass out. Nhiều khi chịu không nổi, trốn về phòng, trốn ra chiếc xe, ngủ một giấc. Okay? It's perfectly okay. And when you wake up, your mind is reset. Quý vị sẽ thấy ngồi dậy, thức dậy một cái, óc mình nó quên cái đầu. Okay? It's all natural, cái tự động. You'll get to the point where you can't take anymore, you will pass out. Lúc đó đau, cái vị tự động nó sẽ muốn đi ngủ. It's all natural. And then you discover the nice thing about sleep is that your sleep is so deep. Nó đó ngủ sướng vậy sao? Ngủ không biết trời trăng vậy đó, giống như chết luôn, as if you died or something. And you wake up totally refreshed. Quý vị thấy lúc ngủ nó mệt như vậy, nó không có mộng miệng có gì hết đó. Lúc mà thức dậy đó, người nó khỏe dễ sợ. It feels so good when you wake up because your sleep is so deep. Ngủ nó êm giấc dễ sợ lắm. Alright. Cảnh à, con mà bỏ chịu khó, mà con mà bỏ thì giờ mà tới tu được vài ngày á, cho nó như vậy để mà chữa bệnh được không? I advise you that if you're worried about illness, I would recommend you save some time for a few days or a week to go and participate, because when you do that, you're healing your body. Cái thiền thất nó chữa bệnh khiếp lắm. If you follow the schedule, you are healing yourself. It's incredible healing. Chữa bệnh dễ sợ lắm. Cái gì có bệnh gì, bệnh lưng, bệnh tay, bệnh gì hết, tới là nó hết. If you have problem with your shoulder, and your hand, and your back, whatever, you know, it will heal it. If you're willing to endure the discomfort, nếu cái vị mà sẵn sàng chịu đựng cái đau đó, okay? Tại vì ngày chịu đựng được như vậy mới chữa bệnh được. That's the purpose. You endure the pain because it heals your body. It's very, very, very pragmatic. Nó rất là thực tế. Cái vị nhẫn đau như vậy đang chữa bệnh cho cái vị. You endure the pain because you're healing yourself. If you don't, no one else can. Mà cái vị không nhẫn á, không ai chữa được cho cái vị đâu. I assure you. Không ai chữa bệnh cho cái vị được hết. No one can heal you the way that Chan Chi does. And you do to yourself. Không ai có thể chữa bệnh cho vị hết. Ngoài trừ cái vị ngồi liền cái thiền thất như vậy. Chữa bệnh tốt nhất mà có thể có được. That's the best way. Before you have to cut it off. Chứ trước khi mà quý vị phải chặt nó ra. It's too late. Lúc mà quý vị phải cắt nó ra là quá trễ rồi. You cannot heal yourself anymore. Okay? Yes.
So you follow the schedule or you should go for long sits. Okay? It's up to you. Tùy quý vị. Okay? If you follow the schedule, one sit and walking, quý vị nếu theo chương trình mà chương trình mà cứ 1 tiếng xong rồi đi nhiều, you stick to the schedule. Okay? It will be the same as going for long sits. Quý vị mà cứ theo chương trình như vậy thôi đó, okay? Cái lời nó là cái kết quả nó giống như mà ngồi lâu vậy, ngồi liên tục như vậy đó. Okay, so what I recommend you do, you follow the schedule first, if you have time. Nếu khi bị có thì giờ đó, thì tới theo thôi, đứng dậy, okay? Đứng dậy xong đi nhiễu, xong ngồi xuống rồi you follow the entire schedule. It reduces your thinking, bớt suy nghĩ đi. Don't sit there and say, oh, it's too much for me. I do one afternoon maybe, and then tomorrow we see. Yeah. Too much processing, cái gì tính toán quá đi. Just remember the mindset about chán chi, nhớ lại cái tinh thần của thiền thất không? There's a chance to practice, you make time to practice, you follow the schedule. Thì cái tinh thần, nhớ điều kiện thứ nhất không? Là biết cái thiền thất mình tới, bỏ chuẩn bị cái thì giờ mình tới mình tham dự thôi. You just participate, follow the schedule. That's what I recommend first. Đừng có sợ là mình già rồi mình sẽ vào chân vào tay này. Don't think I'm too old and I'm going to hurt myself, so on. Okay. You follow the schedule the best of your abilities. Okay. Hết sức của mình đi theo. All right. If you're able, after you're able to follow the entire schedule, sau khi cái việc này tu theo cả ngày nó được 24 tiếng rồi đó. Okay. Then you can go for long sits. Sau đó quý vị tự ngồi lâu. Is that clear? Any other questions? Thắc mắc gì không? Just the mere fact you're able to follow the schedule for 24 hours is very, very difficult. Nồi quý vị có thể theo được cái chương trình mà nồi trong 1 ngày không là chuyện nó khó, dễ sợ lắm. It's very, very difficult thing to do. Nó khó, dễ sợ lắm. And chances are that you won't be able to. Chắc chắn quý vị lại không nổi đâu. You will fall asleep. Quý vị sẽ ngủ gà, ngủ gật. Okay, your body is not used. Cơ thể quý vị không quen. Okay. But if you do that, even you can't follow it, you know, the chi builds up and you're healing yourself. Này, quý vị thấy mới cái trưa 12 tiếng đồng hồ nó khí nó đầy hết rồi. Dương khí nó đầy hết rồi. Okay. Nó là như vậy. That's how fast it is. Most of you are too smart. You pick and choose. Để quý vị thông minh, quý vị chọn tôi sáng 10 giờ tôi bắt đầu ngồi thiền, nó lợi hơn. You say, 10 o'clock I wake up normally, and then my mind is fresher and I concentrate better, and I eat a little bit, and then I take a nap. Then in the afternoon my mind is fresh. Cái gì thông minh dễ sợ nó là mình dậy sớm quá, nó ngủ gà ngủ gái, đâu có thức tỉnh đâu, xong ngồi thiền nó đâu có lợi gì đâu. 10 giờ vậy có lý hả? Xong mình ăn xong mình nghỉ trưa, cái xong mình thiền, người nó thoải mái hơn nhiều. And then you don't realize all the schedule here is by design. Cái chương trình nó đặc biệt, nó rất là đặc biệt. Gói bí mật của nó, it has its secrets. That's why it has to be this way. Okay. If you practice it, then you in time you understand why. Cứ theo làm tự động, trong tương lai quý vị sẽ hiểu tại sao phải làm như vậy. And you realize, you discover things like you don't need to sleep that much. Chẳng như quý vị khám phá ra mình không cần ngủ nhiều như quý vị tưởng đâu. And you cảm thấy được cái người mình nó không đau đớn, nó sau khi nó mệt mỏi qua vài ngày mệt mỏi nó hết rồi, bỗng nhiên người mình nó khỏe ra, và ru tay không đau, chân không đau, không có gì cứ đau. Okay, you follow this, you suddenly you realize you're at a level of health you never had before. Cái vị theo được chương trình này, người nó khỏe dễ sợ lắm. Really, it's tremendous healing. Nó chữa bệnh kinh khủng, cái thiền thất nó chữa bệnh hay dễ sợ. The Chan Chi schedule has tremendous, has superior healing capabilities. By far the best healing I've seen.
cái chữa bệnh hay dễ sợ lắm. And you get to advanced level, quý vị tới trình độ cao rồi đó. Okay, I'm talking way beyond 9. Trình độ cao nó hơn cái cửu định đó. Because at 9th level they can't even see it. Cái nhóm cửu định đó, cái tuổi A-la-hán, cái tuổi này nọ nó vẫn chưa thấy được. Tức là độ cao nó, you see how the kind of healing goes inside your body. Rồi cái vị tới những cái bệnh mà nan y đó, như you're talking about incurable disease. And see how it attacks them. Rồi cái vị mới thấy được nó chữa ra sao. Khiếp, it's just incredible. Okay? I tell you, after 20 years of practicing, I'm still learning. Nói thành thật, nói cái vị biết á, sau mấy năm tu thì mình vẫn chưa hiểu gì nhiều hết đó. Okay. Đang học hỏi như thường. Every time I learn something too. Mỗi lần tham dự là học hỏi thêm một tí nữa. How deep the Dharma door is. Cái pháp môn nó thâm sâu như vậy đó. Khó mà thấy. Okay. My master, Ngài Thiên Hóa, he will go to a chan chi, Thầy ngồi thiền thất. Ngài tham dự thiền thất. He sits from morning until evening. Ngồi từ sáng tới tối. Okay. Time to go to bed. Tới lúc giờ nghỉ, he keeps on sitting. Ngồi tiếp. Trình độ như vậy luôn, at his level. Thiền khiếp không? His chant skill is just incredible. No rest. Không nghỉ nữa. All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes, ma'am. So, if you read like a cooking book or how to raise a child or how to Train a dog. train the dog, Mm-hmm. that's a knowledge, right? But then if you actually try and then you figure out how to do it like by experience, would that count as wisdom? No. It's still a knowledge. Trí huệ với là cái tri thức là khác nhau, tri kiến khác nhau chỗ nào. What is the difference? To paraphrase it, the difference between knowledge and wisdom. Okay? Knowledge is what you acquire to deal with worldly matters. Tri kiến là cái vị sưu tập được, lượm lạc được để mà đối phó những cái thế sự. You know how to do woodworking, chẳng hạn như biết làm thợ gỗ. You know how to cook, hoặc là biết nấu ăn. Okay. Those are considered worldly knowledge. Cái đó là những cái tri kiến thế gian. However, wisdom ngược lại, trí huệ. Wisdom is the ability to fix bigger issues like birth and death. Vì cái trí huệ là cái khả năng mà cái vị có thể giúp cái vị giải quyết được cái đại sự, chẳng hạn như sinh tử. All right? It's not, wisdom is the ability for you to solve bigger problems that worldly people cannot see. Cái trí huệ là giúp quý vị giải quyết những cái đại sự mà người thế gian không thể thấy được. Worldly people only see making money. Người thế gian chỉ thấy làm tiền thôi. Worldly people only see happiness and pleasure. Người thế gian chỉ thấy được cái hạnh phúc, thấy được cái sung sướng thôi. But they don't have any wisdom. Họ không có trí huệ. That's why they fail to see suffering. Vì họ không thấy được cái khổ. That's why they fail to see reincarnation. Vì họ không thấy được cái luân hồi. Worldly people only see comfort. They can only see security, only see safety with money. Người thế gian chỉ thấy được cái sự an ninh
cái sự an toàn, sự thoải mái của cơ thể quý vị, cái sự an toàn tại nhờ cái tiền bạc. Okay? They worried about riches, họ lo về cái của cải tài sản giàu có. Whereas transcendental wise people, ngược lại những cái người mà có trí huệ đó, they pursue much broader issues. Họ giải quyết những vấn đề nó lớn hơn. For example, you get to be older, quý vị bây còn trẻ không sao. When you get to be older and you have a lot of money, and you realize now what you're going to do with all the money. Sau khi già lớn tuổi rồi á, có nhiều tiền sợ cái vững đầu kẹt. Bây giờ cái tiền mà làm gì bây giờ? No matter how much money you have, you still have to die. Cái gì giàu bao nhiêu cũng phải chết như thường. And we spend our entire lives earning money, making ends meet. And in the end, we still have to die. Mình bỏ cuộc đời mình đi làm tiền, mình đi chạy theo cái mưu sinh. Cuối cùng lúc mình già mình phải chết như thường. So, and then you come to an end. So all the things we do our entire lives is practically wasted. Thành cuộc đời chúng ta làm lụng cả đời, làm bao nhiêu tiền cả đời, là phí hết, chả đi tới đâu hết. You start over again after you die. Sau khi chết lấy cái thân mới, phải tiếp tục lại. See that? And amazingly, older people have no wisdom. They said, okay, so what? They accept it. Ngược lại cái người trí huệ, ta thấy được cái chuyện, ta nói là tại sao mình phí cuộc đời. The people who are wise, you know, it doesn't matter how old they are, they realize that wait a minute, I see these old people, mấy người có trí huệ, tôi nói mấy người lớn tuổi, I see that they rich and they have money and they have success, and at the end they still fall to a lower realm. Họ giàu có này, họ có thành công này, like Ted Kennedy, ông Ted Kennedy, senator, very rich family. Okay, he fell to an animal realm. Sau khi mà chết, đọa xuống làm súc sinh. Khiếp không? Think about it. A very powerful man. Have money, anything you want. Giống như cái dòng cái gia đình Kennedy là giống gia đình vương tước vậy đó. Nhà vua rồi. Vua xứ Mỹ, that's the royal, American royal families. He had everything he wanted. And after he died, went to animal realms. Giàu có, quyền thế, đầy đủ hết đó. Muốn gì có nấy, mua gì cũng được hết đó. Mà cuối cùng chết để đọa xuống làm súc sinh. Thì có xứng cuộc đời mình có xứng đáng hay không? You ask yourself, is it really worth it? Not to me. It shows that these people have worldly knowledge, but they lack wisdom. Họ có cái tri kiến thế gian này, nhưng họ không có cái trí huệ. So they invest their entire life on fixing a dead-end issue, an unimportant issue. Họ bỏ một đời họ chạy theo giải quyết một vấn đề nó không có quan trọng. Có một vấn đề nó đi vào con đường bế tắc. And that's because there's lack of wisdom. Tại thiếu cái trí huệ. That's all. That's the biggest distinction for us Buddhists. Đây là sự khác biệt lớn lao nhất của cái Phật giáo mình với cái thế gian Pháp. Only in Buddhism we see the bigger issue after death. Phật giáo mình mới cho quý vị biết cái tri kiến sau chuyện gì xảy ra sau khi quý vị chết. That no one else has. Không ai có hết. The Catholic knowledge is faulty. Cái bên Thiên Chúa giáo ta dạy cái gì có cái này nọ là cái sự hiểu biết của họ rất là lộn xộn. The Catholic knowledge is incorrect. The Jewish knowledge, the Mormon knowledge, and like if you sacrifice to God, you get, virgin and stuff like this. Nonsense. There's no such thing. Hàng cái tôn giáo khác họ không hiểu cái phần đó, hiểu cái vấn đề chuyện gì xảy ra sau khi quý vị chết. Okay.
And that's why they lack wisdom. Và họ thiếu cái trí huệ. All right? So that's why in Buddhism we choose. We want to be successful this lifetime, or we want to fix your problem, your bigger problem, issue of birth and death. Thành Phật giáo chúng ta là có biết hiểu sự lựa chọn. Cái muốn chọn là sống với cuộc sống này hiện tại hay là giải quyết vấn đề sinh tử của mình. Okay? And Buddhism has various levels of fixing the big matter of birth and death for all kinds of levels of people, different levels of commitment. And Phật giáo mình, Đại Thừa mình mới có cái phương pháp để giúp quý vị giải quyết vấn đề sinh tử tùy theo quý vị sẵn sàng bỏ bao nhiêu sức đó để mà giải quyết. That's the difference in Mahayana. We have different solutions for different level of commitment. Is that clear? Because Mahayana is not beyond. It's never beyond resolving your matter of life and death. Tại cái Phật pháp mình, Đại Thừa mình, nó không ngoài cái mục tiêu giúp giải quyết vấn đề sinh tử cho quý vị. I've been doing this for 20 years because I'm trying to learn how to help you solve your birth and death issue. Thầy dạy 20 năm rồi để giúp quý vị, để tìm tòi cái cách để giúp quý vị giải quyết vấn đề sinh tử của quý vị. And mine, hopefully along the way. Someday, and this weekend, and this chanchi, và cái tuần thiền thất tuần này, năm này, this summer here, I decided I'm gonna, eat only boiled vegetables. Quyết định là ăn đồ luộc. Ăn đồ luộc. Thôi, only eat boiled vegetables with the hope that I become enlightened. Hy vọng ăn luộc không mà sẽ đắc được giác ngộ. Okay? And today we have bún riêu. Today we have a very nice soup. Very, very, very tasty soup. And I was the only one who ate boiled vegetables. Mà họ ác lắm. Họ cho thầy một cái đồ ăn đồ cơm. See, because I always ask what I want. So I have a bowl of rice with boiled vegetables and tofu. Ngày này ác lắm. Cho thầy tô cơm này. Cơm nhiều hơn thường lệ. Xong rồi cho đồ ăn rau luộc với là đậu phụ. Okay? And as soon as I started digging into it, they gave me a bowl of bún riêu. Just as big. Sau rồi thử thầy thử thách qua thử là thầy ăn đồ ăn luộc, thầy thấy cái tô bún riêu thầy nghĩ ra sao? But I persevere for one day at least. Cho nên thầy lòng sắt đá được một đêm rồi, một ngày rồi. Okay, I'm hungry like hell right now, but hơi đói bụng tí. Yes. You still have the big pot of bún riêu. Yeah, there's still a lot left. Okay. There's still tonight. The night is still young. Đêm nó còn dài lắm. See, that's a nice thing about Chanchi. You keep trying. You don't have to be successful. It's about trying. Cái thiền thất, tinh thần thiền thất mà như vậy, mình cố gắng hết sức của mình thôi. Chứ đâu ai bắt cái vị thành công đâu. Okay? So always next Chanchi. Vẫn còn cái thiền thất sau như thường. Okay? So anyway, so we have it's the more you practice, the more you can have chances to experiment and learn. Gọi là có thiền thất mình thử đủ thứ ấy, mình để học hỏi thêm. All right? Does it answer your question about wisdom and knowledge? Knowledge is dead end. Wisdom transcends existence. Nói cách khác, cái tri kiến quý vị đó, nó sẽ chết với cái thân của quý vị. Cái trí huệ quý vị nó không chết, nó được dời đi theo. Whereas wisdom goes with you to the next life. Wisdom
carries on to your next lifetime. Cái trí huệ quý vị nó tiếp tục theo cái kiếp sau. Còn cái tri kiến nó sẽ ngừng lại. Whereas your knowledge will die with you. That's a difference. Nó khác như vậy nữa. All right? Any other questions? Hay thắc mắc gì khác không? So it's very simple. So again, I summarize rồi nhắc lại cái vị biết. This chanchi here, just come and follow the schedule the best of your ability will heal you. Nói cách khác, cái việc mà bỏ thì giờ tới tham dự thiền thất như vậy đó, thì sẽ chữa bệnh cho quý vị. Please don't pick and choose. Đừng có chọn. You just follow the schedule. Cứ theo chương trình như vậy thôi. Stop your discriminating mind. Bớt cái tâm phân biệt đi. You're too smart. Hiểu biết nhiều quá này. Okay? You are stopping yourself. Như cái vị mà tuyển chọn như vậy đang tự cản mình lại. You are stopping yourself. That's what you're doing. You're too smart for your own good. Okay? Chỉ theo thôi. Theo chương trình thôi. Đừng suy nghĩ nhé. With it. If you do that, you will heal your body of so many illness. Quý vị làm như vậy sẽ tự chữa bệnh lấy. I don't care who you are. Your body is so sick, you just don't know about it, that's all. Quý vị không biết, cơ thể quý vị nó toàn là bệnh không à. Bệnh hoạn không à. You're all so sick. We're all so sick. Ai cũng toàn bệnh hoạn. This body is body of sickness. Cái thân này là thân bệnh. No two ways about it. Even my master, như Ngài Tiến Hóa này, in the end he still died of illness. Cuối cùng chết vì bệnh. No one can avoid it, không tránh được. But by doing this, you heal your illness and you open your wisdom. Để làm cái thiền thất chữa bệnh cho mình và mở trí huệ cho quý vị. Okay? All right, we stop here. If you have no more questions, mình ngừng lại đây. Không ai thắc mắc gì nữa, mình ngừng lại đây.